người chết như rạ, máu chảy thành sông. Dưới tài cầm quân của 9 kỳ binh quần hùng Trung Nguyên càng đấu càng hăng. Ngược lại quân của Đường Bại vì các tướng lĩnh lần lượt từ trận nên càng lúc càng giảm nhuệ khí chiến đấu. Ở một góc 6 người đang quấn lấy nhau, Phục Tê chiến trận đang ác đấu kịch liệt với Đại Phê mệnh trận pháp. Phục Tê chiến trận là môn trận pháp trấn sơn của Tây Trấn nên thắng bại mạnh yếu vẫn phải xem thực lực bên nào mạnh hơn. Về võ công Tây Trấn Tam Nguyên đường chủ vẫn cao hơn một bậc nên kẻ bại trận là Tam Nguyên cập đệ. Ở một nơi khác, trận chiến của Yến Sầu và Hoàn Phì lại không được lạc quan như vậy. Tỏa Thiên Hoàn bị hủy, Hoàn Phì phải dùng tay để đỡ đao của Đường Nhất Ngôn. Yến Sầu không chậm trễ dùng tự tại trượng tung chiêu Thiên Mã Hành không tấn công vào lưng của Đường Thất Ngôn giải vây cho vợ. Các ngươi không sợ chết sao, thật hoang đường. Lòng có tình thì mới lưu luyến cuộc sống, làm sao có thể không sợ chết. Đường Nhất Ngôn gia tăng kinh lực, đao múa tít song trường của Hoàng Phì lập tức bị phá. Vẫn còn lý do để sống, các ngươi hạnh phúc thật. Nhưng từ trước đến giờ ta sống cũng như chết. Vô ý nhất đao của Đường Nhất Ngôn như cuồng phong xoáy gấp. Từ lúc tự tay sát hại cha mẹ mình, anh em ta đã là người chết rồi. Nếu tính mạng này không thuộc bại gia thì ta đã tự vẫn để được đoàn tụ với gia đình rồi. Yến Sầu trong lúc nguy kịch vẫn nhớ đến vợ mình. Còn các ngươi thì được sống đến già mà không biết giữ, lại vác xác đi nạp mạng cho Đường môn. Vì muốn dương danh, Nhất Ngôn đã luyện vô ý nhất đao, cuối cùng cũng bị tẩu hỏa nhập ma, cuồng tính bộc phát giết hại cả nhà, đến khi tỉnh lại thì đã muộn. Từ đó y sống khép kín, sống mà như chết. Những lời khiêu khích của Yến Sầu và Hoàng Phì đã động đến vết thương lòng của Nhất Ngôn. Sợ chết nhưng lại muốn tìm cái chết, thật đáng chết. Một đao đoạt mạng Yến Sầu đã bị cản lại. Người ra tay chính là Chu Bá Vũ. Hoàng Phì lúc này đã tắt thở, Yến Sầu thương khóc ôm xác vợ. Yến lão gia không sợ chết, ông ấy chỉ sợ không được chết với người mình yêu mà thôi. Chu Bá Vũ đến nghĩa là Đường Thiên Hồng đã chết. Ngươi cũng không sợ chết à? Sợ, nhưng ta vẫn phải sống, vì trước khi tiêu diệt Sách Đường môn ta không thể chết được. Nếu đã sợ chết thì sẽ càng chết nhanh hơn, ngươi cũng đâu có thuộc ngoại lệ. Lúc này Vô Tình đang gặp nguy hiểm trước thế tấn công của Đường Bại. Truy Mệnh và Lãnh Huyết nhớ đến lời dặn của Vô Tình trước trận chiến nên không dám manh động. Chiến vật thứ 3, thấy chết không cứu, dù ta có gặp nguy thế nào cũng không được cứu. Nếu chiến vật có hiệu quả, Đường Bại sẽ bất chấp tất cả để trừ khử ta, vì chỉ có như thế hắn mới xoay chuyển được tình thế. Bất kể hắn có thắng ta hay không, cuối cùng hắn cũng sẽ kiệt sức, chỉ cần các đệ nắm được thời cơ Đường Bại sẽ thất bại. Vì vậy khi gặp nguy hiểm các đệ phải tập trung cao độ thừa cơ để giành phần thắng. Ngày này năm sau là ngày giỗ của ngươi đó, 10 thành công lực được Đường Bại dồn vào Cửu U Trảo đánh tới. Vô Tình liền xuất ám khí đón sẵn Đường Bại. Vô Tình minh khí, kinh lôi bảo, ám khí kích phát thành lôi tiễn xông phá thế công cường mãnh của Đường Bại. Làm sao mà hắn đối kháng được với công lực tuyệt đỉnh của A Tị Đạo? Lãnh Huyết như cảm nhận được thời cơ đã tới, có cơ hội rồi. Lôi đạn nổ tung, Vô Tình và Đường Bại ở gần nhất không chịu nổi sức ép bị bắn tung ra xa. Ngay lúc này ám hồn của Lãnh Huyết và thoái cước của Truy Mệnh đã lập tức áp tới. Lãnh Huyết lao vào bồi thêm một nhát kiếm vào chỗ bị thương của Đường Bại. Khí kình hộ thể đã yếu, chỉ cần trúng ngay chỗ yếu hại Đường Bại sẽ tiêu tùng. Thần tội diệt thần, Phật tội diệt Phật, Truy Mệnh thập tam thoái từ trên cao toàn lực đánh xuống. Nạp mạng đi, một chiêu thẳng chân truy thần nhắm thẳng vào đầu của Đường Bại. Đột nhiên Truy Mệnh cảm thấy lưng mình đau nhói, miệng đột nhiên thổ huyết. Truy Mệnh không biết kẻ đến là ai, là kẻ nào đánh lén ta. Ngay lúc đó Đường Bại đã chớp được cơ hội. Lãnh Huyết thấy Truy Mệnh bị đánh trọng thương nhất thời sơ hở, cái giá phải trả là lĩnh chọn ly hồn trường của Đường Bại. Hai người trúng trường rơi cắm đầu xuống đất. Quay đầu nhìn lại lưng của Truy Mệnh bị đánh cháy đen, lửa đỏ còn chưa tắt trên lưng. Tam mạo muội vào góp một tay, Tam bổ đầu thứ lỗi cho. Thì ra kẻ kịp thời tương cứu Đường Bại là Đượng Cửu Đình. Thì ra là tên lùn này, chẳng lẽ Văn Đản và Trường Hoan Hỉ đã. Truy Mệnh đã đoán không lầm, hai người đó đã hoàn toàn bị vô hiệu, đang nằm trên vũng máu. Được liệt vào hàng ngân thì Cửu Đình này cũng không phải tầm thường, nhưng võ công của hắn có gì độc đáo. Nhưng không thể trách ta được, nếu không phải gì đối thủ của ta quá kém thì ta đâu có rảnh để đến đây, ha ha. Không biết thương thế của đại sư ca thế nào, nhưng một mình tứ sư đệ đấu với Đường Bại là không ổn, phải giải quyết tên lùn này cho nhanh mới được. Giọng cười của ngươi đáng ghét quá, xem ra để lỗ tai được yên ổn chỉ còn cách cho ngươi về chầu trời.
Trường kình này đúng là tà môn, cứ từng đợt xông phá cơ thể ta, dễ sợ thật. Lúc này để chống lại ly hồn trường lãnh huyết phải vận trường hận ca quyết để trục kinh và hồi lại khí huyết. Nội công A Tị đạo là chí tà, phối hợp với những chiêu khác nhau sẽ có sức phá hoại khác nhau. Đường Bại nếu không bị thương thì lãnh huyết đã không còn cơ hội sống sót sau đòn vừa rồi. Đường Bại sau 2 lần bị thương đã xem lãnh huyết là đối thủ, thề trừ khi cho được lãnh huyết để trả thù 2 kiếm đã ăn. Ta thề là sẽ cho ngươi một cái chết rất đau đớn. Hai bên lại khom người lao vào nhau quyết ăn thua cho đủ. Lãnh huyết sử tứ thập lộ vô danh kiếm pháp ra, còn Đường Bại A Tị đạo đã được xung thế vào 2 chảo. Bất ngờ Đường Bại đổi chiêu sang diệt tịch thoái, lãnh huyết khom người tránh né vất vả, nội thương bộc phát. Đáng ghét, bị trúng chiêu mà tà kình trong hắn lại càng phát tán. Thấy lãnh huyết chậm lại, tu la chỉ của Đường Bại lập tức xuất kích. Đừng hòng thoát. Lãnh huyết dùng ám hồn đỡ được một chỉ đoạt mạng, chỉ lực mạnh khiến kiếm và người cùng bị uốn cong đi. Ôi, nhà rột còn gặp đêm mưa, không còn sức để đỡ, đáng ghét. Lần này là chảo, trúng đòn này lãnh huyết chắc chắn thành người thiên cổ. Bỗng nét mặt Đường Bại hoảng hốt. Trong lúc tính mạng lãnh huyết ngàn cân treo đầu sợi tóc, một luồng kình lực đánh mạnh vào Đường Bại từ phía sau. Chà, sát lực nhanh và mạnh, y là... Đường Bại, chẳng phải là ngươi luôn muốn bức ta ra tay sao? Hôm nay vô tình minh khí sẽ đợi ngươi. To be continued.